mèo min đấy. Đây là mèo min nhà mình. Các bạn xem video của mèo min thì thú vị thì hãy nhớ like, đăng ký kênh, ủng hộ channel Kitten Meow VN của mình để mình có thêm nhiều động lực làm video tiếp theo. Mèo min và con cóc. Đây là một con cóc nhỏ, nó đang ngồi đây. Mèo là một loài động vật rất là thú vị và mình rất thích quay các video về mèo, và mong rằng các bạn sẽ luôn ủng hộ channel của mình trên chặng đường sắp tới.